Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Bàn tay. Hand. Bàn tay. Bàn tay. Hand. Đứa bé đang giơ bàn tay lên. The child is raising his hand. Đứa bé đang giơ bàn tay lên. Cánh tay. Arm. Cánh tay. Cánh tay. Arm. Con robot cử động hai cánh tay. The robot moves its arms. Con robot cử động hai cánh tay. Bàn chân. Foot. Bàn chân. Bàn chân. Foot. Một bàn chân có 5 ngón chân. A foot has 5 toes. Một bàn chân có 5 ngón chân. Chân. Leg. Chân. Chân. Leg. Chân dài. Long legs. Chân dài. Ngón tay. Finger. Ngón tay. Ngón tay. Finger. Ngón tay bị ép vào mặt kính. The finger is pressed against the glass. Ngón tay bị ép vào mặt kính. Lưng. Back. Lưng. Lưng. Back. Tôi bị đau lưng. My back hurts. Tôi bị đau lưng. Bao tử. Stomach. Bao tử. Bao tử. Stomach. Tôi bị đau bao tử. I have a stomachache. Tôi bị đau bao tử. Ngực. Chest. Ngực. Ngực. Chest. Người bác sĩ và y tá đang chụp X-quang ngực cho bệnh nhân. The doctor and nurse are taking an X-ray of the patient's chest.
Người bác sĩ và y tá đang chụp X-quang ngực cho bệnh nhân. Tháng 1 January. Tháng 1 Tháng 1 January. Tháng 1 ở đây rất lạnh. It's very cold here in January. Tháng 1 ở đây rất lạnh. Tháng 2 February. Tháng 2 Tháng 2 February. Ngày năm nhuận là ngày 29 tháng 2. Leap year day is February 29th. Ngày năm nhuận là ngày 29 tháng 2. Tháng 3 March. Tháng 3 Tháng 3 March. Bây giờ là tháng 4, do đó tháng trước là tháng 3. It is now April, so last month was March. Bây giờ là tháng 4, do đó tháng trước là tháng 3. Tháng 4 April. Tháng 4 Tháng 4 April. Những cơn mưa rào tháng 4 sẽ mang hoa lá tháng 5 đến. April showers bring May flowers. Những cơn mưa rào tháng 4 sẽ mang hoa lá tháng 5 đến. Tháng 5 May. Tháng 5 Tháng 5 May. Ngày 31 tháng 5 là ngày thế giới không hút thuốc lá. May 31st is World No Smoking Day. Ngày 31 tháng 5 là ngày thế giới không hút thuốc lá. Tháng 6 June. Tháng 6 Tháng 6 June. Chúng tôi sẽ kết hôn vào tháng 6. We're getting married in June. Chúng tôi sẽ kết hôn vào tháng 6. Tháng 7 July. Tháng 7 Tháng 7 July. Tháng 7 là một trong 7 tháng có 31 ngày. July is one of 7 months with 31 days. Tháng 7 là một trong 7 tháng có 31 ngày. Tháng 8 August. Tháng 8
Tháng 8 August. Trường học đóng cửa vào tháng 8. The school is closed in August. Trường học đóng cửa vào tháng 8. Tháng 9 September. Tháng 9 tháng 9 September. Hôm nay là thứ Bảy, ngày 10 tháng 9. Today is Saturday, September 10th. Hôm nay là thứ Bảy, ngày 10 tháng 9. Tháng 10 October. Tháng 10 tháng 10 October. Halloween rơi vào ngày 31 tháng 10. Halloween falls on October 31st. Halloween rơi vào ngày 31 tháng 10. Tháng 11 November. Tháng 11 tháng 11 November. Tháng 11 là một trong 4 tháng có 30 ngày. November is one of 4 months with 30 days. Tháng 11 là một trong 4 tháng có 30 ngày. Tháng 12 December. Tháng 12 tháng 12 December. Thứ Sáu ngày mùng 8 tháng 12. Friday, December 8th. Thứ Sáu ngày mùng 8 tháng 12. Hạnh phúc. Happy. Hạnh phúc. Hạnh phúc. Happy. Chị ấy trông thật hạnh phúc. She looks so happy. Chị ấy trông thật hạnh phúc. Buồn. Sad. Buồn. Buồn. Sad. Cô bé ngồi một mình trong nhà hàng, nhìn có vẻ buồn bã. The little girl sitting alone in the restaurant looks sad. Cô bé ngồi một mình trong nhà hàng, nhìn có vẻ buồn bã. Tức giận. Angry. Tức giận. Tức giận. Angry. Tại sao bạn lại tức giận? Why are you so angry? Tại sao bạn lại tức giận?
Quần áo. Clothing. Quần áo. Quần áo. Clothing. Tôi làm ở một cửa hàng quần áo. I work at the clothing store. Tôi làm ở một cửa hàng quần áo. Giày. Shoe. Giày. Giày. Shoe. Một học sinh cấp 3 đang thắt dây giày. The high school student is tying his shoelace. Một học sinh cấp 3 đang thắt dây giày. Tất. Sock. Tất. Tất. Sock. Tất giày. Thick socks. Tất giày. Đồ lót. Underwear. Đồ lót. Đồ lót. Underwear. Tất và đồ lót của tôi nằm ở ngăn trên cùng trong tủ quần áo. My socks and underwear are in the top drawer of my dresser. Tất và đồ lót của tôi nằm ở ngăn trên cùng trong tủ quần áo. Nói chuyện. Talk. Nói chuyện. Nói chuyện. Talk. Chúng ta cần nói chuyện. We need to talk. Chúng ta cần nói chuyện. Đưa. Give. Đưa. Đưa. Give. Giám đốc đưa danh thiếp cho các vị khách. The manager gives his name card to the guests. Giám đốc đưa danh thiếp cho các vị khách. Thấp. Low. Thấp. Thấp. Low. Máy in có độ ồn thấp. The printer has a low noise level. Máy in có độ ồn thấp. Cao. High. Cao. Cao. High. Giá hiện tại cao quá. The current price is too high. Giá hiện tại cao quá. Hoa quả.
fruit. Hoa quả. Hoa quả. Fruit. Cô ấy đặt hoa quả lên đĩa. She places fruit on a plate. Cô ấy đặt hoa quả lên đĩa. Bạch tuộc. Octopus. Bạch tuộc. Bạch tuộc. Octopus. Con bạch tuộc đang bơi trên biển. The octopus is swimming in the ocean. Con bạch tuộc đang bơi trên biển. Cá mập. Shark. Cá mập. Cá mập. Shark. Những con cá mập đã bị thu hút bởi mùi của máu. The sharks are alerted by the smell of blood. Những con cá mập đã bị thu hút bởi mùi của máu. Cá voi. Whale. Cá voi. Cá voi. Whale. Ngư dân hay thờ cá voi như vị thần của họ. Fishermen usually worship whale as their god. Ngư dân hay thờ cá voi như vị thần của họ. Nhiều mây. Cloudy. Nhiều mây. Nhiều mây. Cloudy. Ngoài trời trở nên nhiều mây. Is getting cloudy outside. Ngoài trời trở nên nhiều mây. Mát mẻ. Cool. Mát mẻ. Mát mẻ. Cool. Trời mùa thu rất mát mẻ. The weather in autumn is cool. Trời mùa thu rất mát mẻ. Dưa chuột. Cucumber. Dưa chuột. Dưa chuột. Cucumber. Trái dưa chuột này dài và thon. This cucumber is long and thin. Trái dưa chuột này dài và thon. Ớt chuông. Bell pepper. Ớt chuông. Ớt chuông. Bell pepper. Những loại ớt chuông phổ biến là ớt chuông xanh, đỏ và vàng. The most common bell peppers are green, red, and yellow. Những loại
ớt chuông phổ biến là ớt chuông xanh, đỏ và vàng. Bông cải, broccoli. Bông cải, bông cải, broccoli. Bông cải giàu vitamin C, K và A. Broccoli is rich in vitamin C, K and A. Bông cải giàu vitamin C, K và A. Chuối, banana. Chuối, chuối, banana. Chuối giàu kali. Bananas are rich in potassium. Chuối giàu kali. Táo, apple. Táo, táo, apple. Quả táo này có thể ăn được. This apple is edible. Quả táo này có thể ăn được. Quả nho, grape. Quả nho, quả nho, grape. Con chuột đang ăn một quả nho. The mouse is eating a grape. Con chuột đang ăn một quả nho. Dưa hấu, watermelon. Dưa hấu, dưa hấu, watermelon. Những đứa trẻ đang ăn dưa hấu. The children are eating watermelon. Những đứa trẻ đang ăn dưa hấu. Team, bird. Team, team, bird. Đàn chim đang cố bay về phương Bắc khi giông bão chặn đường của chúng. The birds were trying to migrate north when the storm grounded them. Đàn chim đang cố bay về phương Bắc khi giông bão chặn đường của chúng. Chuột, mouse. Chuột, chuột, mouse. Con chuột đang ăn quả nho. The mouse is eating a grape. Con chuột đang ăn quả nho. Mặt trời, sun.
Mặt trời. Mặt trời. Sun. Mặt trời mọc ở phía đông. The sun rises from the east. Mặt trời mọc ở phía đông. Thời tiết. Weather. Thời tiết. Thời tiết. Weather. Chuyến bay đã bị hoãn lại vì thời tiết xấu. The flight was delayed due to bad weather. Chuyến bay đã bị hoãn lại vì thời tiết xấu. Độ. Degree. Độ. Độ. Degree. Ngoài trời, nhiệt độ chỉ khoảng 1 độ. It is barely 1 degree outside. Ngoài trời, nhiệt độ chỉ khoảng 1 độ. Phụ nữ. Woman. Phụ nữ. Phụ nữ. Woman. Người phụ nữ cầm quả cầu. The woman holds the globe. Người phụ nữ cầm quả cầu. Đàn ông. Man. Đàn ông. Đàn ông. Man. Người đàn ông có cái bụng to. The man has a big belly. Người đàn ông có cái bụng to. Bạn gái. Girlfriend. Bạn gái. Bạn gái. Girlfriend. Cô ấy là bạn gái của Nam. She is Nam's girlfriend. Cô ấy là bạn gái của Nam. Bạn trai. Boyfriend. Bạn trai. Bạn trai. Boyfriend. Tôi ghét đi mua sắm với bạn trai của tôi vì anh ấy rất khó tính. I hate to go shopping with my boyfriend. He is so picky. Tôi ghét đi mua sắm với bạn trai của tôi vì anh ấy rất khó tính. Tàu. Train. Tàu.
Tàu. Train. Chuyến tàu cuối cùng là vào lúc mấy giờ? What time is the last train? Chuyến tàu cuối cùng là vào lúc mấy giờ? Máy bay. Airplane. Máy bay. Máy bay. Airplane. Máy bay đang bay trên bầu trời. The airplane is flying in the sky. Máy bay đang bay trên bầu trời. Xe buýt. Bus. Xe buýt. Xe buýt. Bus. Có chuyến xe buýt nào từ sân bay vào thành phố không? Is there a bus from the airport to the city? Có chuyến xe buýt nào từ sân bay vào thành phố không? Taxi. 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 Giá trên đồng hồ taxi đôi khi không chính xác. Fares charged according to the taximeter are sometimes incorrect. Giá trên đồng hồ taxi đôi khi không chính xác. Cải bó xôi. Spinach. Cải bó xôi. Cải bó xôi. Spinach. Cải bó xôi giàu chất sắt và canxi. Spinach is a rich source of iron and calcium. Cải bó xôi giàu chất sắt và canxi. Cá heo. Dolphin. Cá heo. Cá heo. Dolphin. Con cá heo đang bơi trên biển. The dolphin is swimming in the ocean. Con cá heo đang bơi trên biển. Con mực. Squid. Con mực. Con mực. Squid. Con mực đang bơi gần rặng san hô. The squid is swimming near the coral reef. Con mực đang bơi gần rặng san hô. Con chó. Dog. Con chó. Con
chó. Dog. Con chó khát nước, đang uống nước từ bể bơi. The thirsty dog is drinking from the pool. Con chó khát nước, đang uống nước từ bể bơi. Con mèo. Cat. Con mèo. Con mèo. Cat. Con mèo đen đang đi qua màn hình. The black cat is walking across the screen. Con mèo đen đang đi qua màn hình. Chuột lang. Hamster. Chuột lang. Chuột lang. Hamster. Chuột lang thích ngủ ngày. Hamsters like to sleep during the day. Chuột lang thích ngủ ngày. Ấm. Warm. Ấm. Ấm. Warm. Vào mùa đông, tôi mặc áo khoác ấm. In winter, I wear a warm coat. Vào mùa đông, tôi mặc áo khoác ấm. Mưa. Rain. Mưa. Mưa. Rain. Hôm qua trời đã mưa rất nhiều, chỉ trong một thời gian ngắn. Yesterday we had a lot of rain in a short period of time. Hôm qua trời đã mưa rất nhiều, chỉ trong một thời gian ngắn. Cà chua. Tomato. Cà chua. Cà chua. Tomato. Ông tôi trồng cà chua trong vườn. My grandfather grows tomatoes in the garden. Ông tôi trồng cà chua trong vườn. Dâu. Strawberry. Dâu. Dâu. Strawberry. Mọi người đã lấy dâu. The people took the strawberries. Mọi người đã lấy dâu. Anh đào. Cherry. Anh đào. Anh đào. Cherry. Tôi muốn ăn anh đào. I want to eat cherries. Tôi muốn ăn anh đào. Trẻ em. Child. Trẻ em. Trẻ em. Child. Ông ta đã vi phạm quyền trẻ em.
He has violated the rights of the child. Ông ta đã vi phạm quyền trẻ em. Bạn. Friend. Bạn. Bạn. Friend. Anh ấy là bạn tôi 20 năm rồi. He has been my friend for 20 years. Anh ấy là bạn tôi 20 năm rồi. Người lớn. Adults. Người lớn. Người lớn. Adult. Trẻ con thường bắt chước người lớn. Children often imitate adults. Trẻ con thường bắt chước người lớn. Xe đạp. Bicycle. Xe đạp. Xe đạp. Bicycle. Anh ấy đã chỉ cho tôi cách sửa xe đạp. He showed me the way how to fix a bicycle. Anh ấy đã chỉ cho tôi cách sửa xe đạp. Ô tô. Car. Ô tô. Ô tô. Car. Anh ấy đã chọn một chiếc xe ô tô màu xanh da trời. He chose a blue car. Anh ấy đã chọn một chiếc xe ô tô màu xanh da trời. Xe máy. Motorcycle. Xe máy. Xe máy. Motorcycle. Anh ấy có 2 xe ô tô và 1 xe máy. He has 2 cars and a motorcycle. Anh ấy có 2 xe ô tô và 1 xe máy. Xe ga. Scooter. Xe ga. Xe ga. Scooter. Người phụ nữ đang chạy xe ga màu vàng. The woman is riding a yellow scooter. Người phụ nữ đang chạy xe ga màu vàng. Thuyền. Boat. Thuyền. Thuyền. Boat. Kỳ diệu thay, chiếc thuyền già nua rỉ sét đó vẫn nổi được. Miraculously, the rusty old boat actually stayed afloat. Kỳ diệu thay, chiếc thuyền già nua rỉ sét đó vẫn nổi được. Con sứa. Jellyfish. Con sứa. Con sứa. Jellyfish.
Con sứa đang nhấp nhô trên nước. The jellyfish are bobbing in the water. Con sứa đang nhấp nhô trên nước. Tôm hùm. Lobster. Tôm hùm. Tôm hùm. Lobster. Con tôm hùm đang nằm trên hòn đá. The lobster is on the rock. Con tôm hùm đang nằm trên hòn đá. Con cua. Crab. Con cua. Con cua. Crab. Hai con cua đang bò trên tảng đá. The two crabs are walking on the rock. Hai con cua đang bò trên tảng đá. Con rùa. Turtle. Con rùa. Con rùa. Turtle. Con rùa biển đang bơi trên biển. The sea turtle is swimming in the sea. Con rùa biển đang bơi trên biển. Hey there, it's Ling again. Welcome back to VietnameseSpot101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In this video today, we're going to talk about something something like this. I mean, it's like this, like what, like this, like filler words. So in Vietnamese, we also have some words like that for some situations where you don't know what to say next, or you're trying to find some ideas, or when you're buying time just to have some more time to think about what happens next. And let's see what they are. The first one, and also the most common one in Vietnamese, I have to say that is kiểu như là. Kiểu như là. My tone is a little bit low. Kiểu như là, okay? Kiểu như là. That means like it's like something like that, something like that. Okay, so it literally means something's like it's like. Hôm nay chúng ta sẽ nói về kiểu như là hôm nay chúng ta sẽ bàn về kiểu như là something like that. So when you don't know what to say, you can say kiểu như là, it's like you're trying to find some ideas. Kiểu như là the next one is also very common, but it's a little bit shorter. Basically it means like to be verb. To be verb, okay? In Vietnamese we say là. For example, tôi là Linh, I am Linh, okay? Or thì something like cô ấy thì cũng được, cô ấy thì cũng tốt. Something like that. It's like she's okay, or she's like nice, something like that. So, okay. So when you say thì or là in the middle of the sentence, it's like something is like, and you are trying to find the next words. The next one, when you want to buy some time and you want to have some more time to think. You can say, you can ask the person like, do you understand? So in Vietnamese we have a word like that.
You can say hiểu không, hiểu không, hiểu không, hiểu không. Okay, hiểu không is like, do you understand or do you get me? Hiểu không? Tôi đang giới thiệu cho các bạn một vài từ mới. Hiểu không? That means I'm introducing to you guys some new vocabulary. Do you understand? Or do you get me? Or you know what I mean? Something like that. Okay, so hiểu không is like, do you get me? You know what I mean? Hiểu không? The next one is also a little bit common. For some people, sometimes they have a habit of saying đúng không. It means right, or they want to find some agreement from the listener. Đúng không? Đúng không is like to confirm whether that person agrees with them. Đúng không? But for spoken Vietnamese, we will not pronounce too clearly like đúng không. But usually we say like đúng không, đúng không, đúng mông. It's like đúng mông, đúng không, đúng không, đúng không. I'm pronouncing it like this. Đúng không, đúng không, đúng không. Okay. It's like, is that right? Or do you agree? Or right? Or in sentence, you can say Vietnamese spot 101.com rất thú vị. Đúng không? Vietnamese spot 101.com rất thú vị. Đúng không? Vietnamese spot 101.com rất thú vị. Đúng không? Vietnamese spot 101.com rất thú vị, đúng không? Đúng không? Okay, next one is also very common, and a lot of Vietnamese people have the habit of saying these words. Nói chung là. Nói chung là. Nói chung là. Nói chung là. Nói chung là actually means basically or actually. It's like in general and something like that. So someone wants to summarize what they say, or someone wants you to have an overview about what they say. Nói chung là Linh dạy tiếng Việt rất hay. Nói chung là Linh blah blah blah, something like that. So when you comment or when you talk about something and you want to show your opinion, you can say nói chung là, but don't use it too much, okay? Don't overuse it. Nói chung là. The next one is also very popular. The reason why it's popular because it's like a linking word. So in English, when you say and then or after that or then or next, so in Vietnamese we will say like xong rồi, xong rồi, xong rồi, xong rồi. Okay, xong rồi means like and then, and actually you can repeat this for many times without any problems. When we speak in Vietnamese, some people will have a habit of repeating some words a lot, and it's like their favorite words. So when you say xong rồi, xong rồi, xong rồi, that's fine, that's totally fine. It sounds very natural and it sounds more Vietnamese. In sentence, you can say hôm qua Linh đi làm buổi sáng, xong rồi Linh đi ăn trưa, xong rồi buổi chiều thì Linh đi siêu thị, xong rồi Linh về nhà. So we will say like xong rồi, xong rồi, xong rồi all the time. But when we speak fast, we will not say xong rồi that clearly, but we say like xong rồi, xong rồi, something like xong rồi, xong rồi, xong rồi, xong rồi, something like that. Okay, so I hope it helps. Alright, so those are basically almost everything that I could find. I was trying really hard to find some other filler words, but I think it's better to reduce filler words because it's really good if you can speak Vietnamese fluently, like a native speaker, like a Vietnamese speaker, right? But also, sometimes when you really know how to use these kind of words, you will sound more natural. I think so. And it will just prove that you really learn the language, you really learn the culture, and you really learn the
speaking habits of Vietnamese people. And that's it for today. I hope that you enjoyed this video. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much again. Don't forget to tell me some suggestions and recommendations for the next video. Thank you so much. Bye bye. See you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại. Hey there, it's Linh again. Welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. It's gonna be an interesting video because usually we will pick a topic in Vietnamese or a grammar point or some kind of vocabulary to introduce to you guys. But today I'm gonna make it a little bit different. I'm gonna pick a target language in English and I'm gonna introduce to you guys how to use it in Vietnamese. The one that I chose today is how to use let's and let in Vietnamese, and let's see how different they are, okay? The first situation when you use let without an S, that means you want to ask someone to let you do something, right? We have several ways to use that in Vietnamese. For example, you want to pay for a meal, a drink, or just simply pay for something. In Vietnamese, we say để tôi trả tiền. Để tôi trả tiền. Để tôi trả tiền, okay? That means let me pay for it. Để tôi trả tiền. For example, if you want to say that let me pay for the dinner today, you can say để tôi trả tiền bữa tối cho. Để tôi trả tiền bữa tối cho. Để tôi trả tiền bữa tối cho. Next one, if you are having some work and you want to ask the other person to let you finish the work. In this situation, you can say để tôi làm cho. Để tôi làm cho. Để tôi làm cho means let me do it or let me finish it, okay? Để tôi làm cho. Another example would be, for example, if you want to say let me buy it or let me buy for you. In this situation, we can say để tôi mua cho. Để tôi mua cho. Để tôi mua cho, okay? So that means let me buy it. So after 3 examples, I believe that you already know that we have a structure. Để tôi, and then you put the verb after that. For example, để tôi trả tiền, để tôi mua, để tôi làm, etc. So easy, right? Just để tôi means let me. Situation number 2, where you use let's with an S. So of course it's gonna be different in meaning, and I'll show you some examples so you can see clearly. For example, if you want to say let's go, that means đi thôi. Đi thôi. Đi thôi. Something like that. So here actually we will swap the positions of the word a little bit. Let's, here you actually put the word thôi at the end of the sentence to say that, hey, let's do something. So đi means go, and thôi means something like let's and verb, okay? I'll give you another example. Let's say, I don't know how to translate, it's not gonna be very natural. For example, if you want to say let's sleep, in this situation we'll say đi ngủ thôi. Đi ngủ thôi. Đi means go, ngủ means to sleep, and thôi means like let's. So đi ngủ thôi. The funny thing is you will see that sometimes we put đi with a lot of verbs. For example, đi du lịch means to travel or go traveling. Đi ăn means go eating, or đi chơi means just to hang out. So for some activities that you have to go to do it, then we will put the word đi in front of the verb. Now the example would be, let's try to finish the job. In this situation, we will not translate word by word because it's not natural. If you want to make it really natural, in Vietnamese we say cố hoàn thành công việc đi. Cố hoàn thành công việc đi.
So you will see that we have đi at the end of the sentence. That also means let's, but it will be a little bit different in meaning. Like the feeling will be a little bit different. We can understand like let's try to finish the job, or please try to finish the job, something like that. I'll give you another example so you would understand clearly. For example, let's cook. I would say nấu cơm đi. Nấu cơm đi. Nấu cơm đi. So I also use the word đi at the end of the sentence. It means let's cook, or it also means please cook, or you want to ask someone to join cooking with you. So nấu cơm đi. To summarize, there are two ways you use the word let's. The first one would be you put thôi at the end of the sentence, and the second one you put the word đi at the end of the sentence. Okay, the meanings are similar. Sometimes you can use thôi, sometimes you can use đi. Okay, so that's it for today. Thank you so much for watching this video. I hope it's not confusing, and don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepod101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much again, and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại. You get hurt or what you feel in your body. So let's get started to see how you can use them in Vietnamese. Okay, the first one, do you remember we already had a video talking about symptoms and sicknesses, some language you can use at the hospital, and one word that is very, very common and also a sickness, which is headache. In Vietnamese, head is đầu. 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 So đầu is a head, and if you want to say I have a headache, you can say tôi bị đau đầu. Okay, tôi bị đau đầu. So đầu is the head. Next one, hair. You can say tóc. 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 For example, if you want to say my hair is short, in Vietnamese we say tóc tôi ngắn. Tóc tôi ngắn. Tóc tôi actually means tóc của tôi. That means my hair, the possessive. But we can say in a short way, tóc tôi, and ngắn means short. Tóc tôi ngắn. In this situation, you will see that we don't use to be verb, okay? We don't have to say tóc tôi thì ngắn. It's not very natural. We don't need that. So, tóc tôi ngắn is fine. Eyes, we can say mắt. Mắt. Dấu sắc, okay? Mắt. So, hai con mắt will be two eyes or my eyes. Hai con mắt. Hai means two, and con mắt means eye. Hai con mắt. This one in Vietnamese we say lông mày. Lông mày. Lông mày means eyebrows. Lông mày. Okay? And this one in Vietnamese we say mũi. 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 Dấu ngã. Mũi. Okay? Mũi. These two we say tai. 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 So two ears will be hai tai. Hai tai. Okay? And this one actually we say khuyên tai. Khuyên tai. Khuyên tai means earrings. For mouth we say miệng. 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 Dấu nặng, okay? It's a little bit hard. Miệng. And for lips we say môi. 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 In general, we say đôi môi, that means lips, okay? For example, if you want to say she has nice lips, you can say cô ấy có đôi môi đẹp. Cô ấy có đôi môi đẹp. Cô ấy có đôi môi đẹp. And you will see that in Vietnamese, the adjective actually goes after the noun. We don't say đẹp môi, but we say môi đẹp. So the noun first and the adjective after.
Next one is răng. Răng. Răng means tooth. And if you want to say all of the teeth in your mouth, we say hàm răng. Hàm răng. Hàm răng, okay? And inside the soft one, the tongue, in Vietnamese we say lưỡi. Lưỡi, dấu ngã, so it's a little bit harder. Lưỡi, lưỡi, okay? Next one, if you want to say skin, in Vietnamese is da. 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 Remember we said she has nice lips, and if you want to say she has nice skin, we say cô ấy có làn da đẹp. Cô ấy có làn da đẹp. Cô ấy có làn da đẹp. The next part is cổ. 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 Dấu hỏi, okay? You have to bend the sound a little bit. Cổ. Cổ means neck. And this one you can say vai. Vai. Vai means shoulder. And of course, for example, we say đôi tai, right? Because it has two, đôi mắt, two eyes as well. And vai, we also say đôi vai. Đôi vai, okay? Next one, if you want to talk about this part, in Vietnamese we say bắp tay. Bắp tay. Bắp tay, okay? It means arm. And for hands, we say bàn tay. Bàn tay. Bàn tay. Bàn tay. Hands, okay? And ngón tay. Ngón tay. Ngón tay means fingers. And it's the same with toes. Not really the same, but we also use ngón. For toes, we say ngón chân. Ngón chân, okay? But I'll talk to you later. I'll repeat it later. So for this part, this one, in Vietnamese, we say hủ tay. This is a little bit difficult sound. Hủ tay, because it's gonna be U-Y-U, so we have to bend your tongue a little bit. Hủ tay. Hủ tay, okay? For belly, we say bụng. Bụng. Bụng, dấu nặng, so you have to be very strong, very, very harsh. Bụng. Bụng. For butts, we say mông. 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 Okay? Mông. For legs, we say chân. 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 And for foot or feet, we say bàn chân. Bàn chân. Bàn chân. And also for toes, we say ngón chân. Ngón chân. Ngón chân. So for fingers, we have this one. In Vietnamese, we say ngón cái. Ngón cái. Ngón cái. Dấu sắc, okay? Ngón cái. This one, ngón trỏ. Ngón trỏ. Ngón trỏ. This one is the middle one. We say ngón giữa. Ngón giữa. Giữa means middle. Ngón giữa. This one we say ngón nhẫn. Ngón nhẫn. Ngón nhẫn. Ngón nhẫn. Nhẫn means ring. Usually when we get married, we will wear rings here, right? So ngón nhẫn. And last one, ngón út. Ngón út. Ngón út. So for toes, actually I don't really know all the words. I think we don't have it. But for the biggest one, we say ngón cái. The big toe, we say ngón cái. Cái. Ngón cái, okay? And the last one, this one, the smallest one, we say ngón út. The same with fingers. Ngón út. Yeah, I think it's over, everything that we can see. So that's it for today. Thank you so much for watching. I hope that you enjoyed it.
and we're gonna have another video talking about body organs, so I hope that you're gonna watch it. Thank you very much again. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese. See you in the next video. Xin chào và hẹn gặp lại. Hey guys, it's Linh. Welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In this video today, we're going to talk about some vocabulary or some language that you can use to talk about smartphones. The reason why that we're having this video because everybody has a smartphones and we use it a lot. And if you come to Vietnam, maybe you will need some basic words or some basic phrases that you can use to find a smartphone. Or what if something's wrong with your smartphone and you need some help? So probably this video will help you. And let's get started. Number 1, điện thoại. Điện thoại, dấu nặng, okay? Điện thoại. Điện thoại means you can use for cell phones, smartphones, desk phones as well. Because nowadays everybody has a smartphone, and when you say điện thoại, that mostly means cell phones. If you want to say desk phone, it means điện thoại để bàn. Điện thoại để bàn. Điện thoại để bàn or điện thoại cố định. Điện thoại cố định. Điện thoại cố định. Okay? So if you want to ask like is that a new phone or is that a new smartphone, you can say điện thoại mới à. Điện thoại mới à. Điện thoại mới à. Điện thoại mới à. Specifically, if you want to say smartphone or cell phone, we can say điện thoại di động. Điện thoại di động. Điện thoại di động, okay? Điện thoại để bàn and điện thoại di động. When you buy a new smartphone, usually we will have like a charger, earphones, or other stuff like that, right? In Vietnamese, we say sạc. Sạc. Sạc for charger, and tai nghe. Tai nghe. Tai nghe for earphones. Sạc and tai nghe. For SIM card, we can say SIM. SIM. SIM, the same, right? And for telephone number, we have số điện thoại. Số điện thoại. Số điện thoại. Okay? In Vietnamese, people really like to have like nice telephone number. Sometimes they have telephone number with their birthdays or maybe their birth year as well. Like my telephone number, I also have my birthday on it, so it's very nice and it's very easy to remember as well, and people believe that it's gonna be like a sign of luck. Next one, of course, we have a number. We need to have internet. Everybody needs it, right? We also use data for data, but we say in a Vietnamese way, data, data, data. Okay, we can use either data or 3G, 3G, 3G. 3 means 3 and G means G. So data hoặc 3G. In sentence, we can say máy chị có 3G không? Máy chị có 3G không? Máy chị có 3G không means does your phone have data? Something like that. And máy means phone. Chị means you or your or yours, okay? Máy chị means like your phones. In this situation, I'm talking to a woman who is older than me. So I address her chị, máy chị.
Có means have or has. We don't conjugate the verb in Vietnamese. Có 3G không. So this is a yes no questions and we have không at the end of the sentence. Mấy chị có 3G không? Máy ảnh. Máy ảnh. Máy ảnh. Okay? And we also use camera but in a Vietnamese accent. So we say camera. Camera. Okay? Camera. The next one, the thing that I also care about is the battery, whether it's strong or not, or it can last for a long time or not. And in Vietnamese, this is pin, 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 okay? The P sound in Vietnamese is stronger than the P sound in English, and we don't say like PP, but we say p, p, okay? Pin, pin means battery. One more thing is the brand is also very important because like for me, I personally enjoy using Samsung products. So for Vietnamese, we can say hãng. Hãng. Hãng means the brand, okay? Hãng điện thoại means phone brand. Hãng điện thoại. So if you want to ask like what kind of phone brand are you using, you can say chị đang dùng điện thoại hãng nào? Chị đang dùng điện thoại hãng nào? Chị đang dùng điện thoại hãng nào? So after buying a new smartphone, of course, we have to start installing a lot of applications, right? In Vietnamese, we say ứng dụng. Ứng dụng. Ứng dụng means application, but if you want to say software, it means phần mềm. Phần mềm. Phần mềm, okay? Ứng dụng and phần mềm. But also we have hardware, so in Vietnamese it's phần cứng. Phần cứng. Phần cứng. So mềm is soft and cứng is hard. Let's say you're traveling abroad or you have a business trip that you have to travel and you need roaming. So in Vietnamese we say thuyền vùng. Thuyền vùng. Thuyền dấu hỏi, okay? Vùng dấu huyền. Thuyền vùng. Thuyền vùng means roaming. So if you want to say like your phone is out of network coverage, in Vietnamese we say điện thoại của tôi ngoài vùng phủ sóng. Điện thoại của tôi ngoài vùng phủ sóng. Điện thoại của tôi means my cell phone or my phone. Ngoài vùng phủ sóng means out of network coverage. Okay? Điện thoại của tôi ngoài vùng phủ sóng. If you want to say lock and unlock your phone in Vietnamese, we say khóa. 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 Dấu sắc for lock and mở khóa. Mở khóa. Mở khóa means unlock. If you want to say like using fingerprint to unlock your phone, we say mở khóa vân tay. Mở khóa vân tay. Mở khóa vân tay. Okay? Alright, so khóa, mở khóa vân tay. Also we have nhận diện khuôn mặt. Nhận diện khuôn mặt. So we have mở khóa, nhận diện khuôn mặt. Mở khóa, nhận diện khuôn mặt. And the last one I want to talk about, for example, if you want to say silent mode, we say chế độ im lặng. Chế độ im lặng. Or vibrate mode, we say chế độ rung. Chế độ rung. And sound mode, we say chế độ chuông. Chế độ chuông.
Okay, that's it for today. Thank you so much for watching. I hope you liked it, and don't forget to like this video, subscribe the channel, visit the website vietnamesepod101.com to learn more Vietnamese, and let me know what kind of topic, what suggestions or recommendations you have for my next video so we all can learn together. Thank you one more time and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại. Were you confused when you first studied English, especially when it comes to need to, don't need to, have to, don't have to, or even must, mustn't? I have a lot of students struggle with that, but today it's gonna be about Vietnamese, and trust me, it's way easier. Hello everyone, my name is Linh. Welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. And let's get started. If you want to talk about something is not very important, we say cần, or cần phải, okay? Cần phải is like the full form of the verb. But if you want to make it short, you can say cần. Tôi cần đi bây giờ, like I need to go or I gotta go. Tôi cần đi bây giờ. Tôi cần đi bây giờ, okay? Tôi cần phải học một ngôn ngữ thứ ba. Tôi cần phải học một ngôn ngữ thứ ba. Tôi cần phải học một ngôn ngữ thứ ba. That means I need to study a third language. Tôi cần phải học một ngôn ngữ thứ ba. Tôi cần phải uống nhiều nước. I need to drink a lot of water. Tôi cần phải uống nhiều nước. Tôi cần phải uống nhiều nước. Tôi cần phải uống nhiều nước. Alright? And if you want to talk about the opposite form, the negative form, we say tôi không cần phải. Tôi không cần phải. Tôi không cần phải means I don't need to. In sentence, tôi không cần phải đến trường vào Chủ nhật. Tôi không cần phải đến trường vào Chủ nhật. That means I don't need to go to school on Sunday. Tôi không cần phải đến trường vào Chủ nhật. Alright, another example of the negative form, it'll be tôi không cần phải đi siêu thị. Tôi không cần phải đi siêu thị. Tôi không cần phải đi siêu thị. That means I don't need to go to the supermarket. Tôi không cần phải đi siêu thị. Tôi không cần phải đi siêu thị. Okay, so that's the difference between need to and don't need to. Cần phải và không cần phải. Alright, so only one word, không for the negative form. Right, now let's talk about something that you have to do. Actually, if you speak in English, there will be two different words, but when it comes to Vietnamese, they are pretty much similar. Depends on like your tone or depends on the way you say that sentence, okay? Em cần phải gửi báo cáo cho anh ngay. Em cần phải gửi báo cáo cho anh ngay. Em cần phải gửi báo cáo cho anh ngay. That means you have to send me the report immediately. Okay? So, depends on the situations. We can be flexible, but when we say cần phải means need and have to. And it's similar to the negative form of the verb. So, if you want to say like I don't have to or you don't have to, we also use like không cần phải. Không cần phải. Okay? You might wonder that, so how do I express some things like I have to do or something is a must? I cannot say no, like in English, right? Alright, so in these situations, we can make it a little bit stronger. For example, bắt buộc phải. Bắt buộc phải. Bắt buộc phải, that means you have to do that or you must do that. Người Việt Nam bắt buộc phải đội mũ bảo hiểm khi lái xe. Người Việt Nam bắt buộc phải đội mũ bảo hiểm khi lái xe. Người Việt Nam bắt buộc phải đội mũ bảo hiểm khi lái xe. That means Vietnamese people must wear a helmet when riding a motorbike. Okay?
Người Việt Nam bắt buộc phải đội mũ bảo hiểm khi lái xe. So this is like a rule, you cannot say no or you don't have a choice. Another example would be học sinh bắt buộc phải mặc đồng phục khi đến trường. Học sinh bắt buộc phải mặc đồng phục khi đến trường. Học sinh bắt buộc phải mặc đồng phục khi đến trường. That means students must wear uniform when coming to school or when going to school. Học sinh bắt buộc phải mặc đồng phục khi đến trường. Tôi không bắt buộc phải làm việc vào cuối tuần. Tôi không bắt buộc phải làm việc vào cuối tuần. Tôi means I, okay? Tôi không bắt buộc phải làm việc vào cuối tuần. That means I don't have to work on weekends. Tôi không bắt buộc phải làm việc vào cuối tuần. Alright, now let's talk about something less important, but it's more like an advice. So in Vietnamese, we say nên, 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 and không nên, không nên, không nên. Nên means should and không nên means shouldn't. So in sentence, if you want to say bạn nên bỏ thuốc lá, bạn nên bỏ thuốc lá, bạn nên bỏ thuốc lá, that means you should stop smoking or you should quit smoking. Bạn nên bỏ thuốc lá. Càng sớm càng tốt means as soon as possible. Bạn nên bỏ thuốc lá càng sớm càng tốt. You should stop smoking as soon as possible. Bạn nên bỏ thuốc lá càng sớm càng tốt. Alright, and if you want to say like you shouldn't do something, in Vietnamese we say bạn không nên. Bạn không nên, for example, bạn không nên thức khuya. Bạn không nên thức khuya. Bạn không nên thức khuya means you shouldn't stay up late. Bạn không nên thức khuya. Alright, so now let's wrap up cần and không cần, cần phải and không cần phải. It can be need to, don't need to, or have to, don't have to, okay? And then the next one is gonna be stronger. If you want to talk about rules and no rules, we say bắt buộc phải and không bắt buộc phải. Okay, that means like have to and don't have to or must. And the last one, if you want to talk about advice, if you want to give advice, we say nên và không nên, không nên. Alright, so I hope that is clear and I hope you're not confused anymore. Let me know if you have any questions at the comment below and let me know the topic you want to hear in the next videos. Thank you so much again for watching. Don't forget to like this video, subscribe the channel and visit the website vietnamesespot101.com to learn more Vietnamese. Thank you very much and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại. Hi guys, it's Ling again. Welcome back to Vietnamesespot101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. Trust me, this video today is super easy because you only need to remember one word when it comes to possessive pronouns. Let me see how I can explain it, but it's so easy and you can immediately use it after this video. And let's get started. The word that I mentioned before is của, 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 dấu hỏi, okay? So you have to bend the sound a little bit. Của is like của, but when you come faster, it's gonna be của, của, của. For all kind of possessive, we have like my, your, her, his, or mine, yours, his, or hers. But in this situation in Vietnamese, we only use this word của for everything. Now I'm gonna give you some examples so you can understand clearly. First, let's talk about my. In Vietnamese, that means của tôi, của tôi, của tôi. For example, my car, chiếc ô tô của tôi, chiếc ô tô của tôi, chiếc ô tô của tôi. My house, nhà của tôi,
Nhà của tôi. Nhà của tôi. My motorbike. Xe máy của tôi. Xe máy của tôi. Xe máy của tôi. Alright. My company. Công ty tôi. Công ty tôi. This is a new thing, okay? So you would notice that at some cases I only use tôi instead of của tôi because it's shorter and it's more natural. So instead of saying công ty của tôi, we can actually use công ty tôi. It's the same with like my family. We can use gia đình tôi. Gia đình tôi. Gia đình tôi instead of using gia đình của tôi. Gia đình của tôi. Alright. Now let's talk about your. For example, công việc của bạn. Công việc của bạn. Công việc của bạn means your job. Đồng nghiệp của bạn. Đồng nghiệp của bạn. Đồng nghiệp của bạn means your colleagues or your coworkers. In sentence, we can say, bạn có hay ra ngoài với đồng nghiệp của bạn không? Bạn có hay ra ngoài với đồng nghiệp của bạn không? Bạn có hay ra ngoài với đồng nghiệp của bạn không? That means, do you usually hang out with your colleagues? Bạn có hay ra ngoài với đồng nghiệp của bạn không? Or in questions, if you want to ask, is it your car? You can say, đây có phải ô tô của bạn không? Đây có phải ô tô của bạn không? Đây có phải ô tô của bạn không? Next one, if you want to say her, we say của cô ấy. Của cô ấy. Của cô ấy. Cô ấy means she and của cô ấy means her. So in sentence, nhà của cô ấy rất to. Nhà của cô ấy rất to. Nhà của cô ấy rất to means her house is very big. Or mẹ cô ấy đã nghỉ hưu. Mẹ cô ấy đã nghỉ hưu. Mẹ cô ấy đã nghỉ hưu means her mother is retired. So here I used mẹ cô ấy or mẹ của cô ấy. They are both okay, okay? Mẹ cô ấy đã nghỉ hưu. Công việc của cô ấy rất tốt. Công việc của cô ấy rất tốt. Công việc của cô ấy rất tốt means her job is very good or she has a really good job. Công việc của cô ấy rất tốt. Now let's talk about his. In Vietnamese we say của anh ấy. Của anh ấy. Của anh ấy. Của anh ấy means his and for example, vợ của anh ấy means his wife. Vợ của anh ấy. Vợ của anh ấy. In full sentence, vợ của anh ấy rất đẹp. Vợ của anh ấy rất đẹp. Vợ của anh ấy rất đẹp means his wife is very beautiful. Or if you want to say his kids are so intelligent, we can say các con của anh ấy rất thông minh. Các con của anh ấy rất thông minh. Các con của anh ấy rất thông minh. Now, next one, if you want to say it's, in Vietnamese we say của nó. Của nó. Của nó. Của nó means it's and the word nó in Vietnamese we can use for both people and things. For example, let's talk about people first. Usually in Vietnamese we use nó for people who are younger than you or who are very very small. For example, đồ chơi của nó means his toys or her toys. Đồ chơi
của nó. So nó here means a little boy or a little girl. In sentence, if you want to say don't use her toys please, you can say đừng nghịch đồ chơi của nó. Đừng nghịch đồ chơi của nó. Đừng nghịch đồ chơi của nó. That means like please don't use her toys. For example, if you want to say its color is very nice, or its paint color is very nice, we can say màu sơn của nó rất đẹp. Màu sơn của nó rất đẹp. Màu sơn của nó rất đẹp. Now let's talk about our. In Vietnamese we say của chúng tôi. Của chúng tôi. Của chúng tôi or của chúng ta. Của chúng ta. Của chúng ta, okay? So if you're talking about yourself to another person, we say của chúng tôi. But if you're talking about like ourselves with each other or among yourself, we say của chúng ta, okay? Của chúng tôi, của chúng ta. In sentence, tôi rất yêu khu vườn của chúng tôi. Tôi rất yêu khu vườn của chúng tôi. Tôi rất yêu khu vườn của chúng tôi. That means I really love our garden. But if you're a wife and you're talking to your husband and you want to say that I really love our garden, we can say em rất yêu khu vườn của chúng ta. Em rất yêu khu vườn của chúng ta. So in this case, you're talking to your husband, okay? So that's the difference between chúng tôi and chúng ta. Last one, if you want to say their. In Vietnamese, we say của họ. Của họ. Của họ. Okay? And sometimes we can use của, but sometimes we don't have to. In sentence, we can say nhà họ ở rất xa. Nhà họ ở rất xa. That means their house is very far. Nhà họ ở rất xa. Another sentence would be tôi chưa liên lạc được với nhân viên của họ. Tôi chưa liên lạc được với nhân viên của họ. Tôi chưa liên lạc được với nhân viên của họ means I couldn't contact their employees. Tôi chưa liên lạc được với nhân viên của họ. So you might wonder what to use or how to use when it comes to mine, yours, his or hers, etc. I have to say that in this situation it's not very common in Vietnam, in Vietnamese. For example, if you want to just simply say like my house is small but yours is big. In Vietnamese we still use like this. Nhà tôi thì nhỏ, nhưng nhà anh thì to. Nhà tôi thì nhỏ, nhưng nhà anh thì to. That means like my house is small but your house is big. So we don't actually use yours is big, but we use your house is big. But if you still want to know like what does yours mean, in Vietnamese we have a word like that. That means cái của someone. That means things belong to someone. So for example, cái của tôi means mine and cái của bạn means yours, okay? We don't really use that in sentence because it's not very natural. So it's better just to use của tôi, của bạn, của cô ấy, của anh ấy, etc. Alright, the last situation that I want to mention is when you use possessive with names. So in these situations, we only use the word của before the names, and that's completely perfect. For example, video của Linh rất dài. Video của Linh rất dài. That means Ling's videos are very long. Video của Linh. Easy, right? So just của before the name and that's fine. Another example would be các bài học của Vietnamese 101 rất thú vị. Các bài học của Vietnamese 101 rất thú vị.
Các bài học của Vietnamese 101 rất thú vị, means Vietnamese 101's lessons are very interesting. Các bài học của Vietnamese 101 rất thú vị. Okay, that's all for today. Thank you very much for watching this video. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepot101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much, and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại. Hi guys, it's Linh. Welcome back to Vietnamesepot101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. Xin chào các bạn, mình là Linh, rất vui được gặp lại các bạn hôm nay. This video is gonna be very interesting and it's gonna be helpful because it'll help you how to express your love. I hope that it's gonna be helpful for some of you who have a relationship with a Vietnamese woman or a Vietnamese guy, okay? And let's see what we got. Number one, I believe that if you're in a relationship, you must know this one. I love you, okay? And in Vietnamese, of course, we say anh yêu em. Anh yêu em. Anh yêu em if you're a man, and just the opposite. Em yêu anh if you're a woman. Em yêu anh, okay? But if you are like not in a relationship yet and you're just like having a crush on each other and you're not officially in a relationship, then you can tell the other person that em thích anh. Em thích anh. Em thích anh means I like you, or if you are a man, of course you say anh thích em. Anh thích em. Alright, and if I say it, I would say em thích anh. The next one, if you want to express that you're very grateful for having a chance to meet them, or you're very happy to have met them, you can say em thật may mắn khi gặp anh. Em thật may mắn khi gặp anh. Em thật may mắn khi gặp anh means like I'm so lucky, or I feel very lucky to have met you. Em thật may mắn khi gặp anh, and just the opposite. Anh thật may mắn khi gặp em if you're a man, okay? Em thật may mắn khi gặp anh. Em thật may mắn khi gặp anh. Alright, the next one, I think this one is very common, very popular, and we'd love to say this to our partner because it's just so true. That means I feel safe being with you. And in Vietnamese, we say em thấy an toàn khi ở bên anh. Em thấy an toàn khi ở bên anh. Em thấy an toàn khi ở bên anh means like I feel safe being with you, or I feel safe when I'm with you. Em thấy an toàn khi ở bên anh. And another favorite sentence that I think is very common for men, which is I can be myself being with you. So for men, we will say anh được là chính mình khi ở bên em. Anh được là chính mình khi ở bên em. Anh được là chính mình khi ở bên em. Anh được là chính mình khi ở bên em. That means I can be myself being with you. Anh được là chính mình khi ở bên em. Let's say since you met that person, you become a better person, you become a better version of yourself. In this situation, if you want to show some appreciations to your partner, you can say em trở thành một người tốt hơn từ khi gặp anh. Em trở thành một người tốt hơn từ khi gặp anh. Em trở thành một người tốt hơn từ khi gặp anh. Em trở thành một người tốt hơn từ khi gặp anh. That means I've become a better person since I met you. Em trở thành một người tốt hơn từ khi gặp anh. And if you're a man, and of course you can say anh trở thành một người tốt hơn từ khi gặp em. The next one I want to introduce to you guys, this one has two meanings, okay? If you tell this one to your partner,
that would be great. But if you want to set a friend zone with someone, it also very meaningful. It's gonna be helpful. Anh là người bạn tốt nhất của em. Anh là người bạn tốt nhất của em. Anh là người bạn tốt nhất của em means you're my best friend. So if you say this to your partner, that would be nice, and that means you guys are best friends. But if you want to just tell someone that hey, step back, we're just friends, okay? So you can say anh là người bạn tốt nhất của em. That means it's not very how do I say, it's not gonna hurt someone, but it's just like the signal that hey, we're just friends. Anh là người bạn tốt nhất của em. Another one, this one is a little bit funny, and you actually can use this one to your friends only, because if you say directly to that person, that would be a little bit painful, I have to say that. For example, if you are seeing someone and you just don't really like that person, you're not just into him or her, so you tell that to your friend, to your close friend, and in this situation you can say anh rất tốt nhưng em rất tiếc. Anh rất tốt nhưng em rất tiếc. Anh rất tốt nhưng em rất tiếc. That means you're a good guy, but I'm sorry. So that means when you tell to your friends, it's gonna be like he's good, but too bad that we cannot move forward, something like that. Okay, so anh rất tốt nhưng em rất tiếc. You're good, but I'm sorry. All right, another one, if you want to say thank to your partner or to your boyfriend, girlfriend, and just say thank you for being with you. In this situation, we say cảm ơn anh vì đã luôn ở bên em. Cảm ơn anh vì đã luôn ở bên em. Cảm ơn anh vì đã luôn ở bên em means thank you for always being with me. Cảm ơn anh vì đã luôn ở bên em, and cảm ơn em vì đã luôn ở bên anh. Okay? Cảm ơn anh vì đã luôn ở bên em. Alright, also if you want to say like thank you for listening to me, you can say cảm ơn anh vì đã luôn lắng nghe em. Cảm ơn anh vì đã luôn lắng nghe em. Cảm ơn anh vì đã luôn lắng nghe em. Oh, so sweet. Another one, this one women really like it, really love to hear, which is like you're beautiful. Okay, so in Vietnamese, there are many ways to say this. The first one, the most common one, em rất đẹp. Em rất đẹp. Em rất đẹp. Okay, em rất đẹp means you're so beautiful. Em rất đẹp. Another way would be em đẹp lắm. Em đẹp lắm. Em đẹp lắm. Em đẹp lắm. That also means you're beautiful. Another one would be em xinh lắm. Em xinh lắm. Em xinh lắm. Xinh means pretty. Em xinh lắm, you're so pretty. And the last one, em rất dễ thương. Em rất dễ thương. Em rất dễ thương means you're very cute or you're so adorable. Em rất dễ thương. Alright, that's it for today. I hope that this is gonna help you to have a better relationship with your partner and also to understand a little bit more about Vietnamese culture, what to say to your partner. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website VietnameseSpot101.com to learn more Vietnamese. And let me know what you want to learn in the next video, okay? Because it's gonna be more practical and it's gonna be more useful because it comes from you. Alright, thank you very much for watching again and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại. Hi guys, it's Linh. Welcome back to VietnameseSpot101.com, the fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. Xin chào các bạn, mình là Linh, rất vui được gặp lại các bạn trong VietnameseSpot101.com. In this video today, we're going to talk about some demonstratives that you can use to say this is and that is. But in Vietnamese, it's super easy because you only need to remember one word
and the tones will be different a little bit, but basically this is like the main word, the key word. One thing I like to notice is we don't have plural and singular in demonstratives in Vietnamese. The main thing is because we only have like one word to represent for plural nouns. So that's the reason why when you say this is or that is in plural, you don't have to say these are or those are. You don't have to change them like that. But we actually use like them for both plural and singular. First, I'd like to talk about this is. So in Vietnamese, the word that I mentioned before is đây là. Đây là. Đây là, okay? Đây là means this is, or it's đây là. So đây means here, okay? And là means to be verb, and we don't have to conjugate the verb. We just use là for every nouns, every pronouns, okay? Đây là. Alright, so in sentence, if you want to say like, this is my house, we can say đây là nhà tôi. Đây là nhà tôi, okay? Đây là nhà tôi. Or đây là phòng tôi. Đây là phòng tôi, okay? Đây là phòng tôi means this is my room. Or đây là cái gối của tôi. Đây là cái gối của tôi means this is my pillow. Đây là lớp học tiếng Việt của Vietnamese 101. Đây là lớp học tiếng Việt của Vietnamese 101. Đây là lớp học tiếng Việt của Vietnamese 101 means this is the Vietnamese class of VietnamesePod101.com. Đây là quán cà phê yêu thích của tôi. Đây là quán cà phê yêu thích của tôi. Đây là quán cà phê yêu thích của tôi. Quán cà phê means coffee shop. Quán is the shop. Yêu thích is favorite, and của tôi is mine, okay? Or mine. We have a video about possessive already, so let's take a look. Đây là quán cà phê yêu thích của tôi means this is my favorite coffee shop, or this is the coffee shop that I like, okay? Đây là quán cà phê yêu thích của tôi. Aside from đây là, there is another word that you can actually use which means this is also. So in Vietnamese we say cái này là. Cái này là, okay? This one actually literally means this is, and đây là means here is, okay? Cái này là. Alright, so now let's take a look at some examples. Cái này là quần áo mùa đông của tôi. Cái này là quần áo mùa đông của tôi. Quần áo mùa đông means winter clothes, and của tôi means my. Cái này là quần áo mùa đông của tôi means these are my winter clothes, okay? Here you see that even though we're using these are, but we don't change the words. We don't change đây là or cái này là to plural. We actually use the same words, okay? So don't be confused and just take it easy. Đây là quần áo mùa đông của tôi, or cái này là quần áo mùa đông của tôi, okay? Another example, cái này là bộ sưu tập tem của tôi. Cái này là bộ sưu tập tem của tôi. We have a new word. Bộ sưu tập means collection. Tem means stamp. Cái này là bộ sưu tập tem của tôi means this is my stamp collection. Okay, so you will see that we actually use cái này là and đây là pretty much the same for both plural and singular. Okay, now let's take a look at some examples of that is. For that is, in Vietnamese, if we say đây là for this is, we can actually use đấy là for that is. So just dấu sắc, okay? So đấy là. Đấy là, okay? Does it sound similar? So
đây là, and đấy là, đây là, đấy là, đây là, đấy là, đấy là bố tôi, đấy là bố tôi. Đấy là bố tôi means that is my father or that's my dad, or đấy là mẹ tôi. Đấy là mẹ tôi. Đấy là mẹ tôi means that is my mom, that is my mother. But if you want to say they are my parents, we say đấy là bố mẹ tôi. Đấy là bố mẹ tôi. Okay? Đấy là bố mẹ tôi. So we can use for both singular and plural. Đấy là bố mẹ tôi. Alright, another word for đấy là, we also can use kia là. Kia là. Okay? Kia, kia means over there. Kia là means that is, or those are, or stuff like that. Just for something that is far away from you, that you cannot touch, okay? Or maybe you cannot see as well. Kia là sở thú. Kia là sở thú. Kia là sở thú, okay? Kia là sở thú means that is the zoo. Kia là sở thú. Sở thú is the zoo. Kia là công ty tôi. Kia là công ty tôi. Kia là công ty tôi means that is my company, or that is my office. And when you are passing by, you can say kia là công ty tôi. Another one is rạp chiếu phim. Rạp chiếu phim means cinema, the cinema or the theater. So if you want to say like that is the cinema, you can say kia là rạp chiếu phim. Kia là rạp chiếu phim. Kia là rạp chiếu phim. That's it for today. Very, very easy, right? So now let's summarize everything that we mentioned today. Đây là, đây là, đây là, đây là for here is or this is. Đấy là, đấy là, đấy là, đấy là means that is, okay? Aside from đây là and đấy là, we also have cái này là, cái này là, okay? And kia là, kia là. Alright, so only 4 words today, but the main word we have to remember is đây and đấy, okay? And remember that no singular, no plural at all, we can use for any words. And that's it for today. Thank you very much for watching, and I hope you enjoyed it. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website Vietnamesespot101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much again. Have a good one. See you in the next video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Hi guys, welcome back to Vietnamesespot101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. My name is Linh, and welcome back. This video today is going to be about the Vietnam culture. And it's going to be very helpful for you, especially when you travel to Vietnam for the first time. Some things might be very new, some things might be very different to other countries, but they are very typical, especially in the north of Vietnam, because it's still very traditional. So let's find out what they are, so we can act as nhập gia tùy tục. Do you remember that? We had a video about Vietnamese idioms. Nhập gia tùy tục. That means in Rome, do as Romans do. Now, let's get started. The first one, the most common one, which is greeting people. We greet people all the time, right? We greet everywhere in the world. But in Vietnam, it's very, very important and very respectful if we greet older people. And the most common way to say hi to someone is, for example, they are like a little bit older than you only. So we can say em chào anh and em chào chị. That means hello brother or sister. Cháu chào cô or cháu chào chú
means like hello Miss or Mrs. or hello Mr. Hello sir. Okay, cháu chào cô, cháu chào chú. Or even higher, even if they are older, so we can say cháu chào bác, cháu chào bác, cháu chào ông, and cháu chào bà. Okay, so remember, it's very important to greet older people to show respect. Next one, this one is also very common, but in the north only. Recently, it's been not very common in the south because maybe southern people are more open-minded and they don't really care a lot if you do it or not, which is to say something like have a good meal before eating or after eating. Okay, so in Vietnamese we say cháu mời cô chú ăn cơm. Cháu mời cô chú ăn cơm. So talk to your uncle or auntie, okay? Cháu mời cô chú ăn cơm means like please eat or have a good meal, okay? But after eating, you also say cháu mời cô chú ăn cơm. That means I'm done or I finished. That's it. Okay, so cháu mời cô chú ăn cơm is for uncle generation. And if you want to say to your grandparents, we can say cháu mời ông bà ăn cơm. Cháu mời ông bà ăn cơm. Cháu mời ông bà ăn cơm. Okay, so this one is pretty typical in the northern families and for the southern families. So you can just start eating without saying anything and it's still okay. The next one, I think this one is also very nice to do. We usually buy some gifts after traveling somewhere to show that we still remember about people at home, that they cannot travel with us, or you can buy some gifts to your friends or families. And it doesn't have to be so expensive or fancy, but just some small souvenirs or something, some local food or stuff like that. So that is the way to show that we appreciate you, and even though we're traveling, we still think about you and we want to have some things for you. So for example, if you are from another country and this is your first time going to Vietnam, you can buy something from your country, from your hometown, and give to some Vietnamese friends. Or when you go back to your country, you can buy some gifts from Vietnam to them. The next one is also very important. You should take off your shoes when entering someone's house. This one is to show respect, and for some people, they don't really clean their house every day, but they do have slippers for walking around inside the house. But for some families, it's okay not to take off your shoes, so it depends on each family's habits. But usually to show respect, we should take off our shoes when entering a house. The next one, this one is a sign of bad luck for some people. So it is important not to touch someone's head or someone's shoulder. Usually they're considered as a sign of bad luck. I mean, I don't really mind. I personally don't care about that because I don't really believe or trust like sign of luck or bad luck. So it's okay for young people, I guess, but for some of my old friends, when I remember that I used to touch their shoulder and they still like touch the other side, which is weird. I don't know. The next one, this one is also very important. Do not come to someone's house on the first day of Lunar New Year unless you are invited, because Vietnamese people believe that the first guest of the year will present for the luck of the whole year. So usually they will find someone with the suitable age. You know the zodiac 12 animals? So there will be some how to say, some combination or some good age for the landlord or the owner of the house.
So they would invite those people to come visit their house on the first day of Lunar New Year to bring luck for the whole year. So it still happens in my family, although not all the time we can find the right person. So we just like make it randomly. But for some people, especially for business owners or businessmen, they trust that a lot. So just in case, just to be careful, do not come to someone's house on the first day unless you are invited. Never ask for a refund or never exchange the stuff that you bought in the morning. So let me explain. People believe that the beginning of the day will present the vibe of the whole day. So imagine that you open the shop and the first thing that you do is not a purchasing or something, but it's an exchange or it's a refund. You're not very happy with that. So that is how Vietnamese people think. So if you bought something and you're not happy with the stuff, or you want a refund, or you want to change the size, let's wait until the afternoon. And or maybe you can ask for their refund policy, so it's not gonna be so confusing, okay? Asking for money or borrowing money on the first day of Lunar month is not a good sign of luck. So if you tend to borrow someone's money, or if you want to ask for some help or something, for some business owners or businessmen, try to avoid the first day of Lunar month, okay? Because maybe some people, they're not just comfortable with that, and so please be careful. All right, that's it for today. Not so many, right? But there are some very typical things that I would like to share. But remember that each province or each city will have different tradition. Not in big cities, okay, because they are more open-minded, but some villages or some provinces, maybe there are still some different traditions or culture that maybe even I'm not aware of it. So let's share with me at the comment below something that you have encountered before that you weren't aware of it, okay? So that's it for today. Thank you so much for watching the video. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepod101.com to learn more. Thank you so much, and see you in the next one. Hello everyone, my name is Linh. Welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In this video today, I'm gonna do something that I've never done before in public. It's even difficult for me. I've never tried it, and I'm not sure if it's gonna be successful. So let's find out some tongue twisters in Vietnamese. Nồi đồng nấu ốc, nồi đất nấu ếch. So basically, this sentence is not difficult to pronounce because the sounds are pretty easy. But the tricky thing here is the tones. Nồi đồng dấu huyền, nấu ốc dấu sắc, nồi đất huyền sắc, nấu ếch dấu sắc, okay? So as you can see here, the dấu sắc tone will have two different tones actually. Nấu ếch, okay? Nấu ếch. Now try again. Nồi đồng nấu ốc, nồi đất nấu ếch. Nồi đồng nấu ốc, nồi đất nấu ếch. Easy. I passed this one. Nồi đồng nấu ốc, nồi đất nấu ếch. Nồi đồng nấu ốc, nồi đất nấu ếch. Buổi trưa ăn bưởi chua. Buổi trưa ăn bưởi chua. So you see here there is some similarity between these two sounds. Buổi trưa means at noon and bưởi chua means the grapefruit. Buổi trưa, bưởi chua. Buổi trưa, bưởi chua. So ăn means to eat. Buổi trưa
ăn bưởi chua means to eat grapefruits at noon. Buổi trưa ăn bưởi chua. Buổi trưa ăn bưởi chua. Even I got confused because of the TR sound and the CH sound, because they are similar, but the TR sound is a little bit stronger and the CH sound will be lighter. Buổi trưa, and bưởi chua. So ch for TR and t for CH. Buổi trưa ăn bưởi chua. Buổi trưa ăn bưởi chua. Yes! Lời nói lưu loát luyện luôn lúc này. So this is the difference between the L sound and the N sound in Vietnamese. L, N, okay? Lời nói lưu loát luyện luôn lúc này. Lời nói lưu loát luyện luôn lúc này. It's good, right? Lời nói lưu loát luyện luôn lúc này. Faster. Lời nói lưu loát luyện luôn lúc này. Lời nói lưu loát luyện luôn lúc này. Another one to practice the L and the N sound in Vietnamese. Lúa nếp là lúa nếp làng. Lúa lên lớp lòng nàng lâng. So this is like a poem. Lúa nếp là lúa nếp làng. Lúa lên lớp lòng nàng lâng. Like a song, right? Okay, faster. Lúa nếp là lúa nếp. Lúa nếp, not lúa nếp. Okay. Lúa nếp là lúa nếp làng. Lúa lên lớp lòng nàng lâng. Yes! Alright, try again. Lúa nếp là lúa nếp. Lúa nếp là lúa nếp làng. Lúa lên lớp lòng nàng lâng. Still wrong. Lúa nếp là lúa nếp. No, cannot. We can't do that fast. It's really hard. Lúa nếp là lúa nếp làng. Lúa lên lớp lòng nàng lâng. Yes! This one is hard. Promise. Alright. Đầu làng băng mâm bắc mắm. Cuối làng bắc mắm băng mâm. Now it's tongue twister. Đầu làng băm măng bắc mắm. Cuối làng bắc mắm băng mâm. Now, I realize that if you don't hear the sound and if you just see my mouth, like as I'm seeing my mouth, so you will feel like the movement of my mouth is like completely the same when pronouncing these different sounds. Đầu làng băng mâm bắc mắm. Cuối làng bắc mắm băng măng. So this one is not very difficult to pronounce for me, but I think it's really difficult for foreigners, especially the tones. Now try again. Đầu làng băm măng bắc mắm. Cuối làng cuối làng bắc mắm băng mâm. Okay, so look at the sounds, look at the tones, and notice whether you should go up or down. Đầu làng băng mâm bắc mắm. Cuối làng bắc mắm băng mâm. Luộc hột vịt lộn hột vịt lạc. Luộc hột vịt lộn hột vịt lạc. So this sentence is about the dot, the dấu nặng, okay? Luộc hột vịt lộn. Luộc lộn hột vịt lạc. You see? So the whole sentence, like all the letters, all the words have dấu nặng. Luộc vịt lộn. What is that? Luộc hột vịt lộn. Luộc lộn
hột vịt lạc. Okay, now let's do it faster. Luộc hột vịt lộn, luộc lộn hột vịt lạc. Good, good. Can you do that? Con cá rô rục rịch trong rổ réo róc rách. So as you can see here, the R sound I pronounce as Z sound in English, but for some provinces and some cities, they still pronounce R, R. So they have to say, con cá rô rục rịch trong rổ réo róc rách. It's so weird for me. So I would say, like, for example, when I say vegetables, I would say rau instead of rau, because it's just how Hanoi people pronounce rau, right? So con cá rô rục rịch trong rổ réo róc rách, but maybe other provinces would say con cá rô rục rịch trong rổ réo róc rách. I'm done here. I look so terrible. Alright, so that's it for today. I don't think it's gonna be easy, but this is a very nice practice to improve, especially between L and N, L, in Vietnamese. And also the tones are very different. The tones are super difficult for foreigners. So I think one tip is to pronounce the tones correctly is not to push the air outside too strongly. So instead, we just try to make the sound like this. Huyền sắc hỏi ngã nặng. Huyền sắc hỏi ngã nặng. So practicing like that, you feel more comfortable when pronouncing the sounds, okay? So I don't really have to like huyền sắc like that, as some foreigners speaking Vietnamese says, I see. Okay, so that's it for today. Thank you very much for watching this video, this very difficult video even for me. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepot101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much again, and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.